Nếu các bạn muốn xem bình minh ở trong khu nghỉ của mình thì mọi người phải dậy từ 4:30. Thì mình đang đi vào khu rừng quốc gia núi Chúa, đi trekking. Đoạn đường này bên đi thì thấy tương đối dễ đi, bằng phẳng ha. Cho nên cái này mình dẫn em bé đi ok. Nhưng mà mọi người phải cẩn thận bởi vì sương rồng ha, rồi gai với mấy cái cây gai cũng nhiều. Mà anh có thấy cái cây đây nó không có cao nổi, tại vì á nó bị dê hoặc bò cừu ăn quá nên nó không thể phát triển được. Cây cối xung quanh thì Vinh cũng thấy thích, tại vì nó thấp cái tầm mắt mình thôi á, thành ra mình nhìn thấy nó đẹp. Rồi chưa tới nơi đã thấy đẹp rồi. Cảnh thần tiên lắm nha. Cái biển mình thấy cái view nó bao la luôn ha, thấy là rộng mà xa, xong rồi mặt trời có cái ánh nước kìa. Biển hôm nay cũng êm nữa. Wow, nhìn cái này là muốn chạy tung tăng liền luôn, rộng. Cũng có một số khách họ muốn đòi mua lại khu vực này. Đòi mua lại khu vực này. Dạ, nhưng mà đây là thuộc về vườn quốc gia nên không thể nào mua được. Công nhận mình là người Việt Nam, mà nhiều khi Việt Nam mình đẹp thì mình còn không biết nữa hả? Dạ. Xong rồi những cái cảnh này họ cũng ít có lên trên mạng của mình, cũng rất là còn hoang sơ kiểu vậy á. Dạ, kiểu hoang sơ. Chưa nhiều người biết. Thiệt sự là giống như là mình đang đi một cái nước nào đó luôn á, không có giống là đang đi trong Việt Nam, tưởng đang nước ngoài không. Ở New Zealand đó. Đúng rồi. Mặc dù chưa đi New Zealand. Thấy hình rồi, thấy hình thì thấy cái phong cảnh nó tương tự. Ôi đẹp quá. Kìa. Wow. Vinh thì thấy hôm nay mình không có bỏ quá nhiều công sức, nhưng mà được tận hưởng một cảnh rất là đẹp. Bình thường thì đi mấy chỗ khác á, là anh Vinh phải đi một cái hành trình 2-3 tiếng mới tới được một cái cảnh đẹp trên đỉnh cao. Nhưng mà ngày hôm nay mình đi, các bạn thấy đi 10-15 phút là mình đã tới và có nguyên một cái cảnh đẹp như vậy. Mình nói đẹp thì chắc thừa, và bây giờ mọi người coi sẽ thấy. Không thể tin được luôn á. Đứng từ bên này thì mình nhìn phía đằng sau Vinh thấy bãi thịt. Tại sao tên là bãi thịt? Bởi vì người dân địa phương đây người ta đặt tên này hồi xưa là rùa hay tới đây đẻ trứng, xong rồi người ta ăn trứng rùa, rồi người ta làm thịt rùa luôn hả Loan? Dạ đúng rồi. Bây giờ thì khác rồi, bây giờ mọi người ý thức hơn và bảo tồn, không có còn giết rùa thịt nữa. Và cái tên bãi thịt thì vẫn là có từ đó tới giờ. Dạ. Nhìn đây thì Vinh liên tưởng tới giống như bên Bali, đảo Diamond. Việt Nam mình đẹp đâu có thua kém gì đâu. Sau khi Vinh đi trekking về thì Vinh hẹn được cô ra ăn sáng. Còn tất cả những người còn lại thì đều còn đang ngủ hết. Nhưng mà thật là tiếc cho các bạn đang ngủ, bởi vì Vinh với cô đang có một cái view đẹp tuyệt vời. Có lẽ đây là cái địa điểm mà Vinh thích nhất ở tại Amber lần này. Tất nhiên là ở đây có rất là nhiều những cái góc đẹp, nhưng mà để mà khi mà Vinh tới đây Vinh nhìn cái buổi sáng và view này là wow. Nó không lớn lắm nha. Không lớn lắm, nó nhỏ, vừa đủ cho mình privacy cô ha. Dạ, chịu khó dậy sớm chút xíu. Nơi đây là Rock Studio. Thường thì mình ăn sáng, khách có thể ăn sáng một cái bàn này, hoặc là mình ăn phía ngoài trời kia. Phía sau lưng là thường cũng diễn ra những cái lớp dạy nấu ăn. Nếu mà mọi người nghĩ ở đây mình có thể tham gia học nấu ăn thì tại đây luôn. Và hãy tin Vinh là các bạn phải nhất định phải đến cái điểm này, bởi vì đây là điểm mà Vinh thích nhất và Vinh thấy đẹp nhất. Ok. Một cái hoạt động mà Vinh nghĩ rất là đặc biệt ở tại Amber đây là stargazing mà Vinh khám phá được nha. Ngày hôm nay Vinh sẽ thử, Vinh chưa bao giờ ngắm sao bằng cái ống kính mà to như thế này. Mọi người nhìn đây rất là ngầu. Hoạt động này thì mình chỉ trả một người khoảng 1 triệu cho 1 giờ đồng hồ mình ngắm sao, và có những cái canapé mình ăn cái đồ ăn nhẹ cùng với rượu champagne nữa. Cái máy này mình nhìn như vậy và thật sự là hoạt động rất là phức tạp, tất cả đều được set up bằng một cái chương trình riêng, phải có người set cho mình.
được các vị trí của ngôi sao, xong sau đó phân tích dữ liệu rồi mình mới vào mình ngắm từ phía này được. Đó. Bây giờ bên tới sớm một chút xíu, lúc hoàng hôn, xong sau đó bên sẽ chờ trời tối thì bên sẽ ngắm được sao. Sau khi một anh người Chăm dẫn mình đi theo một cái lối mòn với 2 cây đèn rất là dễ thương. Mình đi vào một lối nhỏ, cây tùm, vào bên trong thì đẹp quá cô hả? Discovery. Con rất là vui khi cô thích cái trải nghiệm này. Mình chưa ăn đồ ăn mà mình thấy cái cảnh này là con thấy là wow rồi đó. Wow. Phải không cô? Thực sự là mọi người nhìn qua hình ảnh cũng như phim ảnh thì chắc chắn là nó chỉ có thể tả được 50% cái trải nghiệm bên ngoài thôi. Tại vì cái trải nghiệm bên ngoài nó phải có âm thanh nè, âm thanh của gió và mùi của cây cối, và đặc biệt đó là cái cảm giác của mình khi mình đứng ở một cái nơi rất là cao như vậy. Nó chơi vơi, nó không có liên quan đến gì hết. Tức là mình là một cái sự liên kết với thiên nhiên và một mình là mình exclusive. Thì cái này phải là trải nghiệm thôi. Chứ nếu chỉ để coi không thì chắc chắn các bạn sẽ không cảm thấy được cái độ đã. Cho nên Khánh khuyên các bạn phải nên đến đây trải nghiệm ít nhất là một lần trong đời. Buổi tối hôm nay là kiểu phong cách mình ăn theo đồ ăn của người dân tộc, người Chăm. Có đây 6 món thì con thấy khá lạ. Vinh thấy khá lạ chứ Khánh thấy là rất lạ nha. Khánh chưa bao giờ được ăn những món biết này. Biết chuyện nào mới được ăn? Dạ. Có rồi hả? Rồi sẵn sàng rồi, ok. Chờ anh ra tín hiệu là em cho lên ăn. Ok. Thì trước khi vào bữa ăn thì cho phép em giới thiệu đôi nét về văn hóa ẩm thực của người Chăm. Thì người Chăm tin rằng sản vật tự nhiên là món quà của Thượng Đế ban cho họ. Họ có thể ăn được nhiều loại lá, rau trồng có sẵn trong tự nhiên, đặc biệt là rau củ và nấm. Thì khi chế biến món ăn, đặc biệt là canh, thịt, cá thì gia vị của người Chăm khá là đơn giản như là muối, mắm, hành, sả, ớt. Nhưng mà họ rất là chú trọng vào chất lượng của món ăn. Dạ. Rồi bây giờ thì cho phép em bắt đầu buổi tối của mình. Cảm ơn em. Great, thank you. Hay hả cô? Tức là mình ăn xong rồi mình hiểu về cái nguồn gốc lịch sử của cái món ăn rồi luôn, cái văn hóa. Con khá thích. Mà thật sự chưa bao giờ nghe Chăm lần đầu tiên. Học hỏi đó thấy chưa? Ok. Cheers. Thank you. Dạ. Thank you cô. Thank you. Khánh lại Đêm nào mình cũng cảm ơn nhau hết. Tại vì đi hôm trước là đi không được mà, đi cũng đi không được mà. Này. Rượu ngon quá. Mà được đi, nếu mà tự mình đi mình đâu có được arrange như vậy. Phải là buồn lắm. Mà đâu có. Bây giờ những cái trải nghiệm này không thể nào, thật sự phải chia sẻ thật là không thể trải nghiệm một mình được. Một mình giữa đảo hoang và trên rừng nha. Từ lãng mạn thì nó thành sợ ma nha. Không, vậy là không sợ nha. Đi đông vui, cái này nó cũng phải có một cái accompany. Đúng rồi. Một là một đôi tình nhân, còn hai là một cái group, những người bạn rất là thân. Tình nhân cộng group cũng vui lắm nha. Mình ha. Dạ. Từ đầu tới giờ cô thích cái hoạt động nào nhất nếu mà? Thật ra cái nào cũng có cái hay hết. Ok. Không nó lạ. Thật ra thì cô cũng đi nhiều nha, mà cái này nó cũng rất là impressive. Dạ. Con cũng công nhận như vậy. Phải không con? Không, cái đó là sự thật. Tức là con nghĩ cái điểm đặc biệt của Aman ơi ở Ninh Thuận á, là không có chỉ tập trung vô cái phần kiến trúc cũng như là luxury của những cái dịch vụ, mà nó cho mình cái trải nghiệm cái thiên nhiên và những cái mà những cái resort khác không thể làm được. Những cái chuyện mình chỉ có thể tưởng tượng thôi, không thể mà rốt cuộc là có thể hết. Dạ vâng. Chắc cô sẽ trở lại một dạ. ngày nào. Con sẽ trở lại cùng với cô nha, một ngày nào. Dạ. Còn Khánh sao? Tôi thấy là Khánh như chụp hình rất là nhiều hình đẹp. Đẹp post lên rất là nhiều bạn vào like. Khánh thì chắc là enjoy nhất chuyện chụp hình hả? Ngoài ra còn thích gì nữa không? Con hỏi hơi lạ nha. Khánh là một người am hiểu cũng như là thích rất là nhiều mảng, và đặc biệt là mảng nghệ thuật. Thì bất cứ mình đi đâu lại thì mình không thể nào chỉ có nói miệng về những kỷ niệm thôi. Kỷ niệm thì nó phải được thể hiện qua hình ảnh và qua những cái thước quay. Và Khánh nghĩ nếu cái cảnh không đẹp thì cái người chụp hình hoặc là người mẫu giỏi cỡ nào thì cũng không thể tạo hết được cái cảnh đẹp nha. Thì rất là cảm ơn về một cái có thể nói là setup quá sức là đẹp của Aman ơi, thì Khánh mới có những cái thước hình đẹp để cho mọi người like. Con đợt này đi thì vui nhất đó là có mọi người đi chung. Tại vì nào giờ con đi review thì mấy lần trước mọi người cũng thấy là con đi một mình hoặc là đi cùng với một bạn thôi. Nhưng mà đợt này thì có Hương Giang, có cô Quyên. Cô Quyên là người sống rất là lâu năm ở Canada. Thành ra là cô nói tiếng Việt không có rành lắm, cho nên mọi người nghe vừa tiếng Anh vừa tiếng Việt, cho nên là không sao ha.
Rồi cảm ơn Khánh nè, là mọi người đã cho con một cái trải nghiệm con nghĩ là rất là đặc biệt và con sẽ không có quên được cái chuyến đi này, tại vì mình có quá nhiều cái niềm vui, đúng không? Tức là lên phim nè, rồi mình behind the scene mình cũng có những cái rất là vui. Mà không chuẩn bị gì hết nha. Không có một cái setup, không có cái gì, tất cả cái này đều là những cái trải nghiệm rất là thật của tụi mình thôi, là mình ghi lại cái hành trình này. Một lần nữa con cảm ơn cô nha, cảm ơn Khánh, cảm ơn Hương Giang. Rồi Hương Giang đi mất tiêu rồi, hơi tiếc. Mà lại hẹn Hương Giang một dịp khác. Ở trong Sài Gòn thì con có ăn canh gà lá giang nhiều lần, nhưng mà canh gà mà nấu chung với lá me thì đây là lần đầu tiên. Cái cảm giác nó rất là thanh. Ngon quá. Ngon vậy Con thích hả? cái miếng, tại con Chua thích cái chua. kiểu mà chua chua mà thanh thanh và nước trong, con rất là thích súp nước trong. Không ngon thiệt. Khánh thử coi. Đây là Quá món gì? ngon. Bò nướng than. Ngon quá. Bất ngờ. Món ngon bò thiệt quá ngon nha mọi quá người. ngon. Cho xin miếng muối tiêu được không? Có cái gì cho nó mặn mặn hơn. Mình ăn bò chưa bao giờ được ăn sao nha. Mà nó một cái cảm giác mới. Đúng rồi. Chứ còn thường mà ăn biết là Mình ăn với khoai tây chiên Khô hay là Cảm rồi ơn cái bạn. sauce gì thôi. Hôm nay mình ăn cái quá ngon. Cái này thật thích. wow. Nãy cắn một miếng đầu tiên, Vinh với lại cô quay wow. Cùng lúc luôn. Không mà thật. Ăn rau vô thấy nó healthy mà nó thấy mình ăn được thêm rau mừng quá. Thôi cô. Dạ. Vì cái sự khác biệt giữa nướng lửa than với lại nướng lò là khi cái lửa than nó sẽ làm cho cái lớp vỏ của cái bò nó giòn và nó nó hơi có khét nó thơm, nhưng mà bên trong nó vẫn còn cái độ ướt và máu. Nó không có bị chín bên trong. Cảm ơn cả nhà. Cảm ơn nên nha. Dạ. Dạ. Khi mình cheese lên giữa núi rừng, cái âm thanh nó cũng khác ha, nó vang lên nghe như tiếng chuông á. Nãy giờ là món nào cũng ngon rồi đó. Mọi người có biết ngon hay dở, mọi người thấy được cái tốc độ ăn của Khánh, mọi người hiểu được cái món ăn nó như thế nào nha. Khánh bình thường là không thích ăn tôm mà hôm nay hết rồi cô. Khánh là một người không có phải là quá hảo về seafood, về hải sản, nhưng mà khi tươi, khi ngon thì chắc chắn mình là người thông minh thì mình phải sực thôi. Thì món main course của mình là cá chẽm kho với nghệ sả và đậu phộng cùng với cơm trắng, khoai lang và rau luộc. Cảm ơn. Mời cả nhà. Cảm ơn. Phần ăn này thì mỗi người sẽ trả 3,9 triệu. Và con thấy là tới cái món này là món thứ 6, thứ 7 rồi thì là con ăn quá no. Cái phần ăn mỗi phần ra rất là lớn. Rất chất lượng. Dạ, chất lượng. 3,9 triệu mình chưa tính tiền rượu. 3 người mình thì tầm 12 triệu, chưa tính tiền rượu. Nếu mà một người ăn mà bao hết 3 người á, thì mọi người sẽ thấy nhiều. Còn nếu mạnh ai nấy trả thì em thấy rất là xứng đáng, thậm chí nó còn rẻ so với cái trải nghiệm này rất là nhiều. Và mọi người muốn cái trải nghiệm này mình phải ở lại đây. Là cái này là của một cái riêng dành cho khách của Amana thôi. Người ngoài thì mình sẽ không có vào ăn riêng cái phần ăn này được. Đúng rồi. Wow. Wow. Cái khu này yên tĩnh quá ha, mình cũng ly Đúng không rồi. mà nghe vang cái núi Và cái đó. đèn tắt luôn nha, cô có đêm nha. Một lời thú tội là đợt này nếu mà con đi xuyên Việt, con làm chương trình cho mọi người xem xong về con lên chắc ít nhất phải 5 kg. Tại vì Không. quá Mà gì thật đâu. sự em nghĩ đây không phải là anh Vinh làm cho mọi người xem đâu. Rõ ràng thấy đây là một cái người ta rất là enjoy. Anh Vinh rất là đam mê. Đam mê. Và những gì anh Vinh làm là anh Vinh trải nghiệm hoàn toàn, chứ anh Vinh không có nhu cầu làm cho ai xem hết. Rõ ràng đây là những cái mà mọi người cảm thấy quá thích, tại vì thấy được cái sở thích của anh Vinh thật sự thì mọi người follow và mọi người xem. Thank you Khánh. Cái tráng miệng hôm nay là ngon xuất sắc, là món custard với lại bí đỏ. Không phải món này không nha. Khánh sửa anh Vinh lại nha. Không phải là cái món tráng miệng hôm nay ngon xuất sắc, mà cái menu, cái thực đơn của ngày hôm nay từ món khai vị cho đến cuối cùng nó làm cho cái người thực khách là ba người đây cảm thấy mãn nguyện hoàn toàn. Và chắc phải chốt lại đi. Ngày hôm nay là đêm cuối mọi người ở Aman rồi, thì không biết anh Vinh là cái người chủ tọa nè, cái người host cái chương trình từ đầu đến giờ, thì anh Vinh nghĩ sao về cái chuyến đi lần này và cái gì để lại cho anh Vinh cái cảm xúc cũng như là một cái gì đó mà anh Vinh cảm thấy phải quay lại. Nếu mà thích nhất thì chắc là ở đây Amana biết là cái bữa ăn này ngon nhất, cho nên để cho cuối cùng cái giây phút mình tạm biệt nhau là cái bữa ăn xuất sắc. Thì vậy là Vinh nghĩ sau này nếu mà có thể quay trở lại Amana thì chắc chắn sẽ phải thử lại cái menu này một lần nữa. Tại là con favorite của con thích nhất trong chuyến đi này là bữa ăn theo kiểu ăn tối theo kiểu người Chăm. Và để tổng kết lại chuyến đi thì Vinh sẽ
tóm gọn lại cái chi phí, tại vì mình nghĩ đó là cái vấn đề mà mọi người quan tâm nhất, là mình sẽ tốn bao nhiêu để mà mình có thể có được những cái trải nghiệm ở tại M&A. Vinh nghĩ nha, theo Vinh thì Vinh nghĩ là cái tầm khoảng 20 triệu một người cho một ngày thì mình sẽ tới đây trả được cái phòng căn bản nhất, và có một số cái hoạt động được tặng kèm trong cái dịch vụ đó là ví dụ ăn sáng. Và Vinh nghĩ là mình không nên ở một đêm đâu, tại vì ở đây Khánh cũng thấy, cô cũng thấy là có rất là nhiều hoạt động. Thật sự không phải là không nên, nhưng mà với một cái trải nghiệm mà nó xa xôi như vậy á, tại vì đây là một cái khu biệt lập, thì bạn không thể nào bỏ ra nhiều tiếng đồng hồ để bạn đến chỉ có trong vòng nửa ngày, một ngày mà nó có thể hiểu hết được cái trải nghiệm này. Và với một nơi mà nó nhiều cảnh đẹp cũng như là nhiều thứ mà thú vị như vậy, thì Khánh là một cái người rất là thích du lịch nha. Thì Khánh nghĩ là khi mình wow lên một cái gì đó thì ít nhất phải có một cái người để chia sẻ cái niềm vui cũng như là cái sự sung sướng của mình. Chứ còn nếu mình nói lên mà chỉ với gió với mây không thì thật sự nó cũng không có đã. Mà đem về nhà mà kể lại bằng những tấm hình hoặc là bằng những thước phim thì chắc chắn không bao giờ nó bằng một góc khi bạn trải nghiệm 100% ở ngoài thiên nhiên như vậy. Thì đó, thì Vinh nghĩ là cái chi phí đó là cái căn bản nhất. Còn giống như cái hành trình này của Vinh thì mọi người thấy là Vinh đã cố gắng trải nghiệm rất là nhiều cái hoạt động khác nhau. Thì mỗi một cái hoạt động thì Vinh cũng đã cố gắng là cho cái thông tin riêng về cái hoạt động, cái giá rồi. Thì mọi người có thể có thêm nhiều thông tin rồi đó, bây giờ hiểu là mình mỗi cái hoạt động sẽ tốn bao nhiêu. Rồi cái phòng thì Vinh cũng đã show ra nhiều loại phòng khác nhau, từ phòng dành cho 2 người, rồi tụi mình thì ở cái căn resident 4 Villa. phòng ngủ, và có cái căn resident là tới 5 phòng ngủ nữa. Thì giá thì không có một cái giá nhất định. Nhưng mà Khánh khuyên nha, nếu muốn sống ảo là nên chọn cái căn mà có hồ bơi. Tại vì cái hồ bơi vô cực nó sẽ tạo ra nhiều cái bức ảnh cực đẹp nha. Thì cái giá sẽ không có cái giá nhất định nào hết cho bất kỳ cái resort nào, bởi vì sẽ theo mùa. Mình du lịch thì mình cũng biết là cái mùa nào mùa cao điểm, mùa thấp điểm. Và các bạn thì Vinh nghĩ là nên nếu mà yêu thích cái nơi này thì mình nên theo dõi, ví dụ website hay là mình lên những cái dịch vụ thứ ba trung gian, thì họ sẽ có những cái gói ưu đãi để các bạn có thể canh những cái promotion, những cái khuyến mãi đặc biệt. Và Lý Cứ Khánh khuyên các bạn phải đi liền nha. Tại vì sau cái mùa dịch này thì Khánh chắc chắn bất cứ ở nơi đâu nó cũng có những cái khuyến mãi rất là đặc biệt, và chỉ có trong một cái khoảng thời gian rất là ngắn như vậy. Thì vì sao mình không trải nghiệm một cái luxury như vậy với một cái giá quá sức là thân thiện. Thì nếu mình là Khánh, ý là nếu Khánh là bạn và thì rõ mình phải trải nghiệm ràng ngay. là Việt Nam mình quá đẹp luôn, đẹp không thua gì nước ngoài luôn. Thì trong một năm người Chăm họ tổ chức rất là nhiều lễ hội, như là lễ thờ thần lúa, đắp đập khai mương, lễ cầu an, và lễ hội lớn nhất của người Chăm là Tết KT. Thì họ cũng là thờ rất là nhiều thần, như là thần núi, thần sấm, thần biển. Thì anh chị có thể thấy đây là vị thần Shiva, đó là vị thần tối cao nhất của người Chăm. Thì vì lý do là tổ chức nhiều lễ hội và thờ rất nhiều thần, thì đó là lý do họ phải hình thành một tầng lớp của thầy cúng. Họ sẽ chịu trách nhiệm kêu gọi thần lên xuống cầu an cho mọi người, và cầu những mong muốn của người Chăm, muốn là trong một năm đó họ có được cái gì. Thì ngày hôm nay thầy tới đây thì thầy sẽ cầu cho bữa ăn của mình, cầu cho sức khỏe và cầu những điều tốt đẹp nhất dành cho mình. Dạ, mời thầy ạ. Con cảm ơn thầy ạ. Ngalai kau kau aku kono ala pujang mumpunung katu kono kono bagi kono sepan tai pu ngalai pu nong kau aku kon pu yang mư pu đừng căn pu pan pu yang mư thâm thích thâm căn cai tu cai tai sa ai ta ha chừng nữ chừng gia chừng nữ a tâm căn thế căn ni chừng mu chừng phao chừng nâu chừng cai chừng tai chừng ra chừng pa chừng rai. Ta thun nàng cha thun mừng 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 ta chạy ta thun cha
xuân mừng mừng chạy đi mãi mừng tương tương thu tâm nô tâm nó chạy dưới từ tâm nô tâm nó ya tha bạc ta và tinh chạy ngà rau bò từ mình tánh nó clon ơi clon khui tụi chạy dưới clon. Rồi, cảm ơn các bạn và cảm ơn các khách mời ngày hôm nay đã cùng với Vinh đã có một chuyến đi rất là nhiều cái trải nghiệm. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và Vinh sẽ tiếp tục hành trình của Vinh ở nơi nào thì các bạn đón xem tập tiếp theo nha. Còn bây giờ thì xin phép chắc chào tạm biệt Chào mọi người, chúc mọi người ngủ ngon nha. Anh ơi, tuyệt vời quá mọi người ơi. Mình đang ngắm sao mọi người ơi. Thì mỗi một người mình sẽ có một chòm sao của mình hả? 12 cung hoàng đạo thì Vinh là cung Taurus, cung Kim Ngưu. Nhìn ở đây tìm con trâu của mình mà chưa thấy con trâu nè.